Kính thưa quý bác sĩ, thì hội thảo về Tinh hôm nay sẽ có chủ đề đó là trẻ hóa da với là axit hyaluronic. Thì quý bác sĩ cũng biết là axit hyaluronic thì là một cái tên đã được nhắc đến rất là nhiều trong điều trị thẩm mỹ và thẩm mỹ da. Thì hiện tại thì ngoài những cái thủ thuật thẩm mỹ xâm lấn mà chúng ta cần phải quan tâm, thì bây giờ ưu tiên hàng đầu đối với bệnh nhân đó là da và chất lượng của da, và đó cũng là mục đích của buổi hội thảo về Tinh ngày hôm nay. Tham dự với buổi hội thảo ngày hôm nay thì chúng ta rất là trân trọng và Duyên xin được giới thiệu đó là có sự góp mặt của là tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trọng Hào, là phó giáo sư. Dạ, và ngoài ra thì bên phía công ty Hyalual thì cũng có là tiến sĩ bác sĩ Victor, là bác sĩ da liễu và đại diện của Viện Hyaluron Thụy Sĩ cũng có mặt ngày hôm nay. Dạ rồi, thì bây giờ thì em sẽ không làm mất thời gian nhiều của quý bác sĩ nữa. Thì hôm nay thì bác sĩ Victor sẽ chia sẻ với chúng ta về hai chủ đề. Chủ đề đầu tiên đó là chúng ta sẽ cải thiện vấn đề da khô là axit hyaluronic, và cái chủ đề thứ hai đó là chúng ta sẽ nói về cái xu hướng mới trong điều trị thẩm mỹ, đó là tiêm trẻ hóa da với là axit hyaluronic. Thì đầu tiên thì Duyên xin mời quý bác sĩ chúng ta đến với là chủ đề đầu tiên, đó là điều trị tình trạng da khô bằng với là axit hyaluronic. Thì xin mời quý bác sĩ. Hello, once again, it's a great tradition already for me to be here in this hospital. Thank you, Mr. Director, for this possibility to have a short talk here. Đầu tiên thì tôi xin gửi lời chào và lời chúc sức khỏe đến quý bác sĩ, và cũng cảm ơn là về phía bệnh viện, cảm ơn bác sĩ Hào đã dành thời gian quý báu đã tham dự ở đây và cho phép Victor có thể chia sẻ về những cái chủ đề rất là hữu ích. The morning part of our session, we have heard a lot about the dry skin in the dermatologic diseases. And we know that the dry skin is one of the biggest problems for now in any population. Trong buổi hội thảo sáng nay thì chúng ta đã nghe rất là nhiều về da khô trong cái vấn đề điều trị thẩm mỹ, và hiện tại da khô là một trong những cái vấn đề phổ biến và nóng bỏng nhất hiện nay. Dry skin might be a problem itself. Dry skin might be a trigger factor, or dry skin may be a symptom of some chronic or spontaneous dermatosis. Da khô có thể là một cái triệu chứng, một cái tình trạng da. So, but what about the dry skin in the normal life of our patients and our family members, friends, and what is the condition here? Vậy thì còn da khô đối với chúng ta thông thường thì chúng ta sẽ định nghĩa là như thế nào, trong gia đình của chúng ta như thế nào? We know that depending on the temperature, in summer or in winter, our patients, our customers, we ourselves might have a dry skin. Phụ thuộc vào yếu tố môi trường, ví dụ như là trời nóng hay là trời lạnh, mùa đông hay là mùa hè gì đó, thì chúng ta có thể bị ảnh hưởng bởi môi trường và sẽ gây ra tình trạng da khô. So what do we feel when we have a dry skin? We feel that firstly it's not comfortable for us. Vậy thì chúng ta cảm nhận như thế nào về da khô? Cái đầu tiên đó là nó sẽ gây ra một cái cảm giác rất là khó chịu cho chúng ta. It might be itchy or flaky, so we see it looks not very good. Nó sẽ gây ra cảm giác ngứa ngáy hoặc là bị bong tróc vảy, thì nó sẽ làm cho chúng ta cảm thấy không có tốt. We see also that we cannot do our lifestyle, normal lifestyle, because we suffer from dry skin. Thậm chí là chúng ta sẽ không làm những cái hoạt động thường ngày của chúng ta được, bởi vì chúng ta đang phải chịu đựng, đang phải trải qua cái vấn đề da khô. So an ordinary dry skin is called cirrhosis. It usually isn't so serious, but now, because of the many intrinsic and extrinsic factors in our life, it has become to a syndrome. Cái vấn đề da khô thông thường thì nghe có vẻ là không có nghiêm trọng, nhưng mà bây giờ nó đang trở thành một cái gọi là một cái tình trạng da, và nó đang ảnh hưởng đến sức khỏe của chúng ta rất là nhiều. We know that even a syndrome of a dry skin might cause a condition
which is very close to a group of dermatologic disorders which are called ichthyosis. Cái việc ảnh hưởng đến tình trạng da này thì nó sẽ làm cho chúng ta cảm giác là cái da nó sẽ bị thắt da, và thậm chí tình trạng khô da thì nó sẽ làm cho những cái tế bào da của chúng ta nó co cụm lại, và nó sẽ gây ra cái hiện tượng đó là mình gọi là ichthyosis. And mostly it influences our quality of life and our psychologic. It produces the psychologic stress, especially for ladies. Thì cái vấn đề da khô là đặc biệt nó sẽ gây ra những cái căng thẳng về tâm lý rất là dữ dội, và đặc biệt là cho phụ nữ, tại vì nó sẽ ảnh hưởng vẻ ngoài thẩm mỹ của chúng ta. Fortunately, most dry skin results are from the environment, and they are easy to control. May mắn thay đó là vấn đề về da khô thì đa số là bị kiểm soát bởi cái yếu tố ngoại sinh, có nghĩa là yếu tố môi trường, cho nên chúng ta có thể kiểm soát toàn một phần hoặc là có thể kiểm soát toàn phần được vấn đề da khô. Either from humidity level or from air conditioning, central heating, excessive bathing, for example. All of this we might control using topical creams, ointments, and moisturizers, emollients. Những cái yếu tố môi trường ví dụ như là độ ẩm thấp, hoặc là chúng ta ngồi trong máy lạnh quá lâu, hoặc là chúng ta tắm nước nóng hoặc là tắm quá lâu, thì những cái vấn đề này có thể khắc phục được bằng cách chúng ta là dùng những cái kem bôi bên ngoài hoặc là những cái dầu bôi bên ngoài, thì sẽ khắc phục một phần nào đó tình trạng da khô. Chronic or severe dry skin problems may require a real dermatologist evaluation, but we often see that people come to us as a dermatologist and they have no claims on some particular disease. They do have dry skin only. Vấn đề về da khô thì chúng ta có thể đến với những cái bác sĩ về da liễu, nhưng mà thường thì người ta đến thì người ta chỉ không có phàn nàn nhiều, người ta chỉ nói là da của chúng ta da bị khô thôi, chứ không có liên quan về những cái bệnh lý về da khác. So, of course, the dry skin is also caused by aging. But now we know that the aging process, especially on the areas exposed to the sun, gets very fast. So even a young lady with 30 years old might have a very dry skin on the face or hands. Chúng ta biết là vấn đề về da khô á, thì nó là không phải là một cái vấn đề tạm thời, tại vì mỗi ngày chúng ta tiếp xúc với ánh nắng mặt trời rất là nhiều, và đặc biệt là phụ nữ thì chúng ta phải chịu đựng cái vấn đề này rất là nhiều. So, and for us, it has been also easier now because we understand the mechanisms of getting skin dry. Đối với chúng ta bây giờ thì có thể là chúng ta sẽ cảm thấy dễ dàng hơn, tại vì chúng ta hiểu được cái cơ chế về da khô như thế nào. And what do we feel? Which are our symptoms when we have a dry skin syndrome? I'm not talking about some particular disease or just itchy, about dry skin syndrome. Chúng ta đang nói về những cái gọi là những cái triệu chứng, những cái biểu hiện của da khô, không phải là chúng ta không nói về bệnh lý. A feeling of skin tightness. Cảm giác là da khô thì chúng ta sẽ có một cảm giác là da nó rất là căng và thắt chặt. Appearance of shrunken and dehydrated skin. Chúng ta sẽ cảm giác là da của chúng ta sẽ rất là khô, không có độ ẩm, là bị mất nước rất là nặng. Rough look of the skin. Hoặc là cảm giác rất là khô ráp. Itching. Ngứa ngáy. Flaking. Và bị bong tróc. Fine lines even on the skin. Và thậm chí là tạo ra những cái nếp nhăn và đường nhăn trên mặt. And of course, it may develop to pruritus, pain, inflammation, and sometimes even bacterial infection as streptodermia on the skin. Và thậm chí nó có thể gây ra là ngứa ngáy, đau đớn và viêm da, và gây ra những cái tình trạng là nhiễm trùng do vi khuẩn. So our risk factors now for the dry skin syndrome are age, sun exposure, sex. So female mostly are comprehensive to male patients are most developed to dry skin syndrome, and also different hormonal disorders. Thì những cái yếu tố mà tiềm ẩn và rủi ro gây ra da khô nó sẽ bao gồm đó là do độ tuổi, do tác động bên ngoài, do ánh sáng mặt trời, và do quan hệ tình dục, do cái tuổi sex của từng người nam và nữ. Thì thường là nữ thì sẽ là
bị da khô là nhanh hơn, tại vì sau cái giai đoạn tiền mãn kinh thì sẽ gây rối loạn hormone ở trên cơ thể, thì nữ sẽ bị chịu đựng cái tình trạng da khô là nhiều hơn là nam giới. Nam giới chỉ bị tình trạng da khô thì tính là khoảng 80 tuổi thì cái biểu hiện đó nó mới thể hiện ra rõ ở bên ngoài. So, but the biggest factor of the dry skin syndrome is now UV radiation. Mà cái nguyên nhân mà lớn nhất gây ra da khô đó là tia nắng mặt trời, tia UV. So, if we see that we still can manage our body with creams and ointments, sometimes our patients understand that creams and ointments are not enough to treat hands or face or neck. Nếu như chúng ta nghĩ là những cái kem chống nắng mà có thể bảo vệ chúng ta được khỏi ánh sáng mặt trời thì là điều này hoàn toàn đúng, nhưng mà đôi lúc thì bệnh nhân đòi hỏi nhiều hơn thế nữa, tại vì người ta không nghĩ là những cái kem chống nắng có thể chống nắng được những cái vùng, ví dụ như là vùng tay, vùng cổ hay là vùng mặt một cách hiệu quả. So, mainly we treat our dry skin now with emollients, and these emollients you have seen here, and you know as doctors, thousands of producers of the emollients, thousands of formulations, but the main problem of emollients are that they provide only they don't solve the problem, they just solve it particularly, like partly. Những cái phương pháp mà điều trị thông thường về da khô thì người ta sẽ chỉ giải quyết các vấn đề đó là một phần, hoặc là triệt để một cái tình trạng nào đó cho da khô thôi, không có chữa trị triệt để được hết. I don't say now that emollients are bad, because nobody can claim that they don't treat the skin, of course, but they treat the skin only outside, protect from the transdermal water loss, and they also protect like skin, they just like moisturize, water the skin from outside. Thì những cái phương pháp đó thì người ta chỉ dưỡng ẩm ở bên ngoài và đa số là ngăn cái tình trạng là mất nước qua thượng bì. Có nghĩa là người ta cung cấp cái nước là từ thượng bì thôi, người ta chỉ quan tâm đến vấn đề như vậy. But water balance is not only the lipid barrier of the skin. Thì cái vấn đề về cân bằng nước thì không chỉ là về cái hàng rào, mà hàng rào lipid của da. If we see this brief diagram, we see that this healthy skin, which is young on the left side here, and which is aged on the right side here, it has not only problems in the stratum corneum or the extreme layer of the skin, the proximate layer of the skin. It has also problem in the dermis and subdermal layers. Chúng ta có thể nhìn thấy ở trên màn hình đó là phía bên trái là da thường, da khỏe mạnh, và phía bên phải là da khô. Thì chúng ta có thể thấy là tình trạng da khô thì nó không chỉ ảnh hưởng ở cái phần là của lớp sừng ở lớp thượng bì, mà nó còn ảnh hưởng sâu hơn ở lớp là trung bì và lớp hạ bì nữa. So that's why I say that sometimes emollients are not enough to treat the dry skin syndrome on the UV exposed areas as hands, face, décolletage, neck. Thì đó là đôi lúc thì bác sĩ hay nói là cái phương pháp Hyaluron đó thì không có chữa trị, tức là nó chỉ chữa trị cái bề mặt của da thôi. This is because we lose hyaluronic acid, and you know about the hyaluronic acid. I wouldn't tell you the stories once again, but if we lose hyaluronic acid, we lose our ability to keep the moisture. And even if we protect, which is very good, we don't have it enough inside. So we need another step. Tại vì đây là cái vấn đề là chúng ta bị mất cái lượng axit hyaluronic trong da rất là nhiều, và chúng ta nếu như mà chúng ta phải biết cái cách là chúng ta phải không chỉ là ở cái lớp thượng bì mà chúng ta cần phải cung cấp cái axit hyaluronic từ trong lớp trung bì nữa. So you see, it is inside the hyaluronic acid inside the dermal layer. Thì đây là axit hyaluronic ở trong lớp trung bì. Really, we now have many dialogues or many discussions regarding the size of hyaluronic acid. Really, does the size matter in the skin of the molecule of the size of hyaluronic acid by itself? Hiện tại thì chúng ta có rất nhiều cái thảo luận hay là tranh luận về cái độ lớn của phân tử, trọng lượng phân tử của Hyalual, thì có thật sự là cái size, cái độ lớn phân tử đó thì nó quyết định cái vấn đề ở đây không? We know that we do have
big molecules, we know that we have super molecules or nano or small molecules of hyaluronic acid, but what's the difference? Thì chúng ta biết chúng ta có là phân tử hyaluron lớn, nhỏ hoặc là ở dạng siêu nhỏ, ở dạng nano, thì cái gì là khác nhau giữa những cái này? So the industry and creams says us use only low molecular weight hyaluronic acid. Can go through the epidermal dermal junction, through the barrier. Những cái nghiên cứu thì nên chỉ ra rằng là chúng ta nên dùng những cái hyaluronic có molecular weight là trọng lượng phân tử thấp, tại vì nó có thể xuyên qua cái lớp thượng bì của da. But here the table shows us that the low molecular weight hyaluronic acid gives us more angiogenesis regulation, inhibition of danger signals, immune stimulation, but not keeping the moisture in the tissue. Thì ở đây, nhưng mà chúng ta thấy ở đây có một cái sự trái ngược, đó là cái khối lượng phân tử, trọng lượng phân tử của hyaluronic thấp thì nó sẽ chỉ là nó đưa ra những cái tác dụng, đó là điều chỉnh cái sự hình thành mạch, hoặc là ức chế những cái tín hiệu không tốt, hoặc là tăng cường hệ miễn dịch, hoặc là ức chế những cái kháng viêm, nhưng mà người ta không hề nói đến cái vấn đề là dưỡng ẩm cho da. The medium weight molecular weight hyaluronic acid has mainly viscous supplementation function, is used in the cartilages, knee joint, like joints, elbows, to protect and to stimulate the liquid, the cartilage liquid. Còn đối với mà axit hyaluronic mà có trọng lượng phân tử trung bình thì nó thường dùng như là một cái chất bôi trơn cho những cái vùng như là vùng khuỷu tay, để cho chúng ta hoạt động là linh hoạt hơn. And only high molecular weight has the possibilities between others as anti-inflammatory, antioxidant action, and also water keeping, moisture keeping capability. Và chỉ có cái axit hyaluronic có khối lượng trọng lượng phân tử cao thì là có tác dụng, đó là ngoài cái việc là kích thích hệ miễn dịch hoặc là chống oxy hóa, thì còn có tác dụng là dưỡng ẩm cho da nữa. So size means origin in the molecule of hyaluronic acid. If we have the molecule up to 2.5 million Dalton, it's bacterial based, so non-animal origin. If we have more, 4 to 6 million Daltons or 10 to 15,000 in monometric units, this means that this is animal based hyaluronic acid. Thì cái size của hyaluronic thì nó được tính, được căn cứ vào cái nguồn gốc. Ví dụ như là cái độ lớn với trọng lượng phân tử là nó từ 2,5 triệu, hoặc là từ 4.000 đến 6.000 unit thì nó sẽ là hyaluronic là có nguồn gốc từ vi khuẩn, có nghĩa là không có nguồn gốc từ động vật. Còn nếu như là từ 6 triệu hoặc là từ 10.000 đến 15.000 unit thì nó là hyaluronic có nguồn gốc từ động vật. So sometimes I might tell you, if we have a patient or a customer or volunteer which has a dry skin syndrome, you might try intradermal injections of hyaluronic acid, especially in sun-exposed areas. Thì Peter cũng chia sẻ đó là khi mà chúng ta có tình trạng da khô thì chúng ta nên sử dụng cái biện pháp đó là tiêm trong da với là axit hyaluronic. Axit hyaluronic thì nó sẽ giúp cải thiện, nó sẽ giúp dưỡng ẩm và giúp cải thiện tình trạng da khô cho bệnh nhân. The first graph is the brief of the clinical trial about hyaluronic acid mesotherapy and skin rejuvenation published in 2010, which shows us that the hydration levels of the skin measured objectively, so they are getting very high, I mean extremely high, after intradermal injection of hyaluronic acid in different skin areas, like cheeks, chin, eyebrow, or on the front, it means on the forehead. Thì cái biểu đồ ở trên quý bác sĩ có thể thấy đó là cái phương pháp lâm sàng chúng ta nghiên cứu về việc tiêm trong da axit hyaluronic, tiêm bằng biện pháp mesotherapy hoặc là tái tạo da, thì nó sẽ cho ra kết quả đó là chúng ta sẽ thấy là cái sự dưỡng ẩm ở những cái vùng như là vùng má, vùng cằm hay là những vùng trước trán thì có cái độ ẩm tăng rất là nhiều. Also, I might share you the results. Of course, it's partly commercial, but this is another trial which was held in Moscow in the Federal State Hospital of Academy of Sciences of Moscow,
we showed that the hydration, elasticity, and profilometry within the 3 injections with hyaluronic acid and succinic acid was extremely higher in the skin. Thì đây là một cái kết quả nghiên cứu khác nữa thì được thực hiện ở là Moscow. Thì đây là chúng ta có thể thấy là ba cái nhân tố mà chúng ta đánh giá, đó là độ ẩm, độ săn chắc da và profilometry. Thì chúng ta có thể thấy là 3 cái lần tiêm với acid hyaluronic thì sẽ tăng rất là nhiều. Ví dụ như là dưỡng ẩm thì chúng ta thấy là đến sau 3 lần tiêm thì cái độ ẩm sẽ tăng gấp 4 lần. Còn độ săn chắc thì sẽ tăng lên gấp 20 lần so với độ săn chắc da ban đầu. So here, to finish my presentation, I would like to say that this is only a short message. So think and use all the possibilities, not only traditional dermatology, not only like traditional creams and ointments. Find new ways and find their solutions. And one of their solutions might be the injection of non-cross-linked hyaluronic acid. Thì trước khi kết thúc cái bài đầu tiên mà Victor muốn chia sẻ thì Victor có một cái thông điệp ngắn muốn gửi đến quý bác sĩ, đó là chúng ta hãy suy nghĩ và chúng ta hãy làm đa dạng hơn những cái thủ thuật mà chúng ta giúp cho cải thiện làn da khô. Chúng ta đừng có là đi theo quá vào những cái phương pháp truyền thống. Và một trong những cái phương pháp mà Victor muốn là chia sẻ với quý bác sĩ đó là chúng ta tiêm trong da, chúng ta tiêm bằng acid hyaluronic thì sẽ giúp cải thiện tình trạng da khô rất là nhiều. So in my choice, in the hands, especially in all the countries, they've got some problems. Some countries they've got problems in winter, some countries they've got in summer, especially on hands. I use injections to improve the moisture, inside moisture of the tissue. I don't say don't use your emollients and creams because I use them as well as a dermatologist, but this is much more better to receive the complex action. Thì sự lựa chọn của Victor đó là đặc biệt là đối với vùng bàn tay, thì tại vì Victor đã chữa trị cho rất nhiều bệnh nhân từ những cái vùng khác nhau, từ những cái vùng có thời tiết nóng hay là thời tiết lạnh. Thì đặc biệt là chúng ta có thể nói là bệnh nhân có thể sử dụng là kem chống nắng, tại vì bản thân Victor cũng sử dụng, nhưng mà để cải thiện tình trạng da khô một cách hiệu quả nhất thì chúng ta nên dùng cái biện pháp đó là tiêm trong da, thì sẽ cải thiện tình trạng da khô và đặc biệt ở tay là cải thiện rất là hiệu quả. So thank you for this short talk. If you have some questions, I may answer them. If not, we proceed to second lecture, and later we gonna have discussion. Dạ, thì đó là tất cả những cái gì mà bài chia sẻ thứ nhất mà Victor muốn mang đến cho quý bác sĩ. Thì nếu như là bác sĩ nào chúng ta có câu hỏi thì chúng ta có thể đặt câu hỏi ngay bây giờ. It's about using the nutrients of the products of rejuvenation of the skin, which are provided by Institute Hyalual. This presentation is made by our product manager in Vietnamese. I've got here short notes, and I think we're going to talk. It's going to be easier for you. Thì chủ đề của cái bài chia sẻ thứ hai đó là, như bác sĩ có thể thấy, đó là xu hướng thẩm mỹ mới trong điều trị thẩm mỹ, đó là trẻ hóa da với là acid hyaluronic. So you know that we have different and 3 main mechanisms of aging. Chúng ta lão hóa da là một cái tình trạng là chúng ta thấy là chúng ta không thể can thiệp được, nó là một cái quá trình bình thường, và cơ bản là chúng ta sẽ có 3 cái cơ chế bệnh sinh của lão hóa da. These mechanisms are skin metabolism, decreasing free radical accumulation, and disruption of the water balance in the skin. Thì 3 cái cơ chế chính đó là nó sẽ ức chế cái quá trình chuyển hóa trong da của chúng ta, và nó sẽ gây ra là tích lũy cái gấp tốc tự do và gây rối loạn cân bằng nước trong da. And for treatment of this mechanism, we have many different options on the market, let's say, but not in every options your device or your product solves all the 3 problems. Thì đối với những cái cơ chế bệnh sinh lão hóa da thì hiện tại chúng ta có những cái phương pháp để khắc phục cái tình trạng này rất là nhiều. Có những cái thiết bị hoặc là sản phẩm, nhưng mà hầu hết là không có một cái phương pháp nào hoàn toàn và hoàn hảo để khắc phục được hết 3 cái cơ chế sinh bệnh của da. So 3 basic techniques that are used on the market very much to improve the skin and sub-skin problems are mesotherapy, redermalization, fillers, of course. Thì sau đây thì bác sĩ Victor sẽ giới thiệu cho chúng ta 3 cái kỹ thuật tiêm chính
để chúng ta khắc phục cái tình trạng da lão hóa mà bác sĩ Victor dùng rất là nhiều để khắc phục tình trạng trên bề mặt da và ở trong da luôn. Why do I choose this technique? Why didn't I say lasers, lipo machines, radio frequency, Altera and other machines? Thì tại sao mà bác sĩ Victor không có chia sẻ những cái phương pháp khác, ví dụ như là laser hay là những cái phương pháp mà thủ thuật thẩm mỹ thông thường? Because mainly the machines and lasers, they are destructive. So they destroy something, they control damage to improve the healing of the skin and formation of new collagens and elastins. Thì cơ bản đó là những cái thiết bị hay là những cái máy laser thì nó sẽ gây ra những cái tổn thương trên da bằng cách nó sẽ là tiêu hủy những cái tế bào, cho nên là từ đó nó sẽ gọi là tăng sinh lên cái sự lành thương của da. Thì đó là cái nguyên lý khi chúng ta dùng laser hay là những cái thiết bị trong điều trị thẩm mỹ. Other machines, they just like cool sculpting, body shaping, ultrasound, sculptra, radio frequency. They also don't solve the problem of the healthy skin. Và nó cũng không hoàn toàn là giải quyết cái vấn đề cho một cái làn da khỏe mạnh. They solve the problem of the laxed skin, with relaxed skin, like toast skin. They solve some problems also with the subskin fat pads and fat tissues, but they don't solve the problem of the skin aging by itself. Thì người ta chỉ giải quyết, ví dụ như khi chúng ta bị lão hóa thì chúng ta sẽ bị dư mỡ hay là như những cái phần da rất là lỏng lẻo, thì người ta chỉ giải quyết được cái vấn đề đó thôi. Người ta không có giải quyết được cái vấn đề là sẽ làm cho săn chắc da như thế nào và làm cho da khỏe mạnh như thế nào. For now we have many options in the developing market of the techniques, starting from the simple mesotherapy and finishing with native fibroblast transplantation to solve the problems of the healthy skin. Thì hiện tại chúng ta có những cái phương pháp là chúng ta sẽ có thể bắt đầu với những cái phương pháp là rất là đơn giản, là mesotherapy rất là đơn giản, hoặc là áp dụng những cái chất nền da bào tự nhiên để giúp là trẻ hóa và tái tạo da. But not in any country because of the ethical and other regulations, such procedures as autologic fibroblasts or others are allowed. Nhưng mà về vấn đề về đạo đức và những cái nội quy của từng cái quốc gia khác nhau thì chúng ta có thể không được áp dụng những cái, ví dụ như là chúng ta sử dụng những cái chất nền da bào từ việc vào cơ thể hoặc là để mà chăm sóc da, thì cái này là tùy những đất nước, nhưng mà không phải đất nước nào cũng được sử dụng những cái phương pháp như vậy. It doesn't mean that we shouldn't know about this procedure, but it means that we can solve these problems only due to association of doctors, ethical boards, committees, but if we do now, we need to work with an existing product which meets the standards on the market. Nhưng mà không có nghĩa là chúng ta không nên biết về những cái đó, nhưng mà khi chúng ta sử dụng những cái phương pháp đó thì chúng ta cần phải được sự cố vấn hoặc là sự cho phép của những cái hội đồng khoa học thì chúng ta mới được là thực hiện. Very close but better than mesotherapy, our company provides you with the product which is called H&S, and this is an art of mesotherapy on your mark. Thì ba cái phương pháp đó là mesotherapy, tái tạo da, là rejuvenation và filler. Thì đầu tiên chúng ta sẽ nói về mesotherapy. Thì hiện tại công ty Hyaluron thì có sản phẩm HS. Thì sản phẩm này được gọi là nghệ thuật của việc là tiêm trẻ hóa da. To solve the problems which are usually solved by mesotherapy, so dry skin, the skin in very, so let's say delicate zones and areas of the skin. It solves the problems of multiple injections and solve the problems of pigmentation, and you might use it as the normal mesotherapy solution. Thì phương pháp này kết hợp với là mesotherapy thì có thể giải quyết được cái vấn đề đó là sẽ đưa cái dưỡng chất vào tận lớp trung bì của da, thì sẽ giúp cho da chúng ta sáng hơn, cải thiện được là màu sắc của da, và đồng thời là cũng cho chúng ta một cái làn da là tươi trẻ và tràn đầy năng lượng hơn. You inject this product by the regular point-by-point injections, but remembering that mesotherapy goes a little bit superficially, and because of the lower concentration, you're going to have a benefit in terms of no recovery period after this procedure.
Thì đối với sản phẩm mà chúng ta sử dụng mesotherapy thì có một cái điều đặc biệt, đó là chúng ta tiêm ở những cái vùng bì nông thôi. Và sau đó và ngoài ra thì khi mà chúng ta tiêm thì cái nốt sần nó sẽ tan biến nhanh hơn trong vòng 24 giờ. So với những cái thủ thuật khác thì nốt sần sẽ để lại là lâu hơn. The advantage of this product is that you can use it, as I mentioned, on the very delicate zones, even on the lower and upper eyelid, and without an afraid that you're going to receive a swelling or any other adverse event from your patient. Một cái điều đặc biệt, một cái ưu điểm khác của sản phẩm này nữa thì chúng ta có thể sử dụng ở những cái vùng da rất là mỏng và nhạy cảm, thậm chí là những cái vùng mí trên và mí dưới, và chúng ta không hề sợ cái vấn đề là xảy ra tình trạng là sưng mắt hoặc là tổn thương hoặc là những cái phản ứng phụ sau khi chúng ta tiêm mesotherapy cho những cái vùng da đó. So it covers the most problem of the so-called tired skin, that is before we use therapy. The best option is to provide weekly sessions with this product, and you're gonna receive also the same effect as from mesotherapy, but not with 5 sessions. Thì với sản phẩm này thì cái mục đích chủ yếu đó là chúng ta sẽ khắc phục những cái làn da mà chúng ta trông rất là mệt mỏi hoặc là xỉn màu và thiếu năng lượng. Thì thay vì những cái liệu trình tiêm khác chúng ta tiêm 5 lần, thì với mesotherapy và với sản phẩm này thì chúng ta chỉ cần là tiêm 3 lần thôi thì đã thấy hiệu quả da trắng sáng và tràn đầy năng lượng rồi. So when mesotherapy is not enough for your skin, when your patient has a severe or not severe, regular severe aging symptoms or aging problems, you might switch to redermalization, which is our flagship product. Thì đối với mesotherapy thì chúng ta có thể giải quyết những cái tình trạng da lão hóa là ở mức độ là nhẹ đến vừa phải thôi. Khi mà làn da bị lão hóa là đến mức là quá nặng, ví dụ như là trên 35 hoặc là 40 hay là trên 40 tuổi, thì chúng ta cần phải can thiệp đến một cái phương pháp khác, đó là phương pháp là tái tạo da bằng redermalization. Thì đây là phương pháp là chủ yếu và độc quyền của Hyalual. Because of the combined action of succinic and hyaluronic acids, we have free radicals improvement. We have skin metabolism renewal. We've got collagen elastin improvement, and we've got optimum water balance in the skin. Phương pháp tái tạo da redermalization này thì quý bác sĩ có nhớ là chúng ta có 3 cơ chế bệnh sinh của lão hóa da. Thì cái phương pháp này là tác động được lên 3 cái cơ chế đó. Tại vì trong sản phẩm của Hyalual thì có 2 thành phần chính, đó là axit hyaluronic thì chúng ta đã biết, và ngoài ra thì có thêm thành phần đó là succinic acid. Thì nó sẽ giúp là trung hòa các gốc tự do, sẽ giúp kích thích cái quá trình tăng sinh tế bào, và đồng thời là nó sẽ giúp cho cái sự cân bằng nước nó diễn ra là tối ưu hơn, hiệu quả hơn. Targets not only intercellular tissues or liquids, it targets the skin cells by itself. You may use different technique, papular like point by point injection, linear injection, or even injected with cannula to receive the good result. Mục tiêu mà phương pháp tái tạo da nhắm đến đó là một lớp trung bì, thì chúng ta có thể sử dụng những cái kỹ thuật ví dụ như là kỹ thuật đắp sần, hoặc là kỹ thuật tiêm tuyến tính, hoặc là đối với những cái làn da mà lão hóa nhiều thì chúng ta có thể kết hợp hai cái phương pháp đó, thì chúng ta gọi là phương pháp củng cố. Thì thậm chí là chúng ta có thể cannula thì sẽ để dùng trong cái phương pháp tiêm này để làm giảm thiểu những cái biến chứng hoặc là những cái triệu chứng phản ứng phụ sau này. It has slight non-wished reaction which patient really don't like. These are visible injection points within the first day after the session, but nevertheless it has more benefits, and we also provide the special spray Profi Deluxe, which decreases extremely the recovery period. Như các bác sĩ thấy thì đây là những cái vùng tiêm được chỉ định cho cái phương pháp tiêm tái tạo da redermalization. Thì chúng ta thấy là ở ví dụ như vùng mắt hay là những cái vùng khác thì chúng ta thấy là có nốt sần xuất hiện, đúng không ạ? Thì đây là chỉ là trong những cái ngày đầu thôi, là trong một ngày đầu thì nó sẽ xuất hiện là như vậy. Nhưng mà quý bác sĩ đừng lo, thì tại vì hiện tại công ty thì cũng có một cái loại sản phẩm là thuốc xịt phục hồi da tức thì sẽ giảm thiểu những cái triệu chứng sau này, triệu chứng cái tác dụng phụ ví dụ như là đỏ hoặc là sưng bầm tím thì nó sẽ giảm rất là hiệu quả và phục hồi thời gian điều trị rất là nhanh. The redermalization, you solve not only the problems of dry skin. You not like skin boosters or other biorevitalization agent. You also solve the problem of skin lightening, melasma treatment, which is proven
and skin lifting, skin tightening, fine dermal lines treatment. Với phương pháp tái tạo da thì không những là chúng ta giải quyết được với vấn đề da khô, mà chúng ta còn giải quyết được với vấn đề đó là chúng ta làm cho da sáng hơn, cải thiện màu sắc da, mà cái nghiên cứu về cái việc cải thiện màu sắc da là được nghiên cứu lâm sàng rồi, và đồng thời là nó còn có tác dụng là nâng cơ mặt rất là hiệu quả nữa. So the main difference of redermalization and mesotherapy is that we choose another target, we choose another concentrations, and we treat different problems. Thì cái điểm khác biệt giữa hai phương pháp mesotherapy và redermalization đó là chúng ta cần chọn cái nồng độ, cái sản phẩm nồng độ phù hợp, chúng ta cần chọn cái mục tiêu đối tượng chúng ta cần chữa trị, và chúng ta cần phải chọn cái điểm, cái vùng điều trị của da. So we work on different depths of the tissue. Mesotherapy is a little bit like redermalization is more deeper than mesotherapy. Thì chúng ta cũng nói về cái độ sâu khi mà chúng ta tiêm bằng hai phương pháp này. Thì với mesotherapy thì chúng ta tiêm ở cái vùng nông hơn, còn redermalization thì chúng ta tiêm sâu hơn. But these might work a little bit. Is a very big difference for the skin and for the anti-aging problems. Nhưng mà cái này rất là hiệu quả đối với là giúp cho cải thiện làn da, và còn cải thiện và giúp cho chống lại cái quá trình lão hóa của làn da nữa. And of course, we use our fillers because it gives the fast, visible, long-lasting, revolumizing, remodulating effect, but not for your skin, only for your volumes and sub-skin tissues. Và cái kỹ thuật cuối cùng đó là kỹ thuật filler. Thì kỹ thuật này là một cái kỹ thuật mang lại một cái hiệu quả chúng ta có thể thấy rất là nhanh. Nhưng mà không phải là bằng cái cách là cải thiện chất lượng của da, mà nó cải thiện cái thể tích của gương mặt, tức là khắc phục những cái vùng lồi lõm trên khuôn mặt của chúng ta. Our new fillers on the market here, which you might see, this is Xela Revive and Reshape, which have many benefits in comparison to other lines of the product. Thì hiện tại bên công ty có dòng sản phẩm mới, đó là sản phẩm Xela Revive và Xela Reshape. Thì cái hiệu quả cũng đã được chứng minh là có tác dụng rất là tốt so với những cái sản phẩm chất làm đầy khác. First of all, it has the proprietary sterilization technology, which gives you an unique opportunity to receive a soft filler with very big volumizing capabilities. Thì với cái công nghệ độc đáo, công nghệ PST mới thì cho phép chúng ta là cái filler mềm, thì có thể khi mà chúng ta tiêm vào da thì sẽ đạt được cái độ trương rất là lớn, là độ trương tối ưu khi chúng ta tiêm vào những cái vùng cần thiết trên da. So this is easy to inject, but also it keeps volume and it's long lasting and doesn't breaks into the lumps and bumps in the tissue. Thì cái này cho phép chúng ta rất là dễ dàng thao tác và dễ dàng chỉnh sửa và mang lại một cái hiệu quả rất là dài lâu. For now, we have two fillers, Revive and Reshape fillers. So these Revive and Reshape fillers are soft filler, soft medium and deep volumizing filler. Thì hiện tại thì chúng ta có Xela Revive và Xela Reshape. Xela Revive thì chúng ta sẽ dùng cho những cái vùng mà chúng ta là gọi là filler mềm, còn Xela Reshape thì là vùng filler cứng. So Xela Revive solved the problem of superficial corrections without causing a tyndall effect, and because of its 20 milligrams per milliliters concentration, it is very friendly for our Thì customers. Xela Revive thì sẽ giải quyết những cái vấn đề, đó là những cái sẽ giúp căng da mặt và giải quyết vấn đề xóa nếp nhăn trên bề mặt của da, và đồng thời là với cái lượng hyaluronic acid ở trong đó là 20 mg thì nó đem lại một cái tác dụng rất là tốt. Xela Reshape has the deep and volumizing capabilities. It is very good for deep tissue injection, vector lifting and changing the shape of the face. Thì chúng ta sẽ làm là gọi là cái filler cứng, thì nó sẽ giúp cho chúng ta tăng cái thể tích của khuôn mặt, là giúp là điều chỉnh những cái vùng lồi lõm ở trên khuôn mặt. New vision, which was this is maybe the most interesting slide of this presentation for you, because now we approach with another group of key opinion leaders from Europe. We develop a new understanding of injection of filler, new techniques of injection of filler. And two fillers, Xela Revive and Reshape, are specially designed
by our scientists to prove this and to give results for the patient. Thì Victor chia sẻ chắc là slide này là slide thú vị nhất từ trong buổi hội thảo đến giờ, tại vì đây là một cái nghiên cứu mới mà Victor đã làm việc với những cái nhà bác sĩ hàng đầu trên thế giới, thì là chỉ định ra những cái vùng tiêm ở trên khuôn mặt, và đặc biệt là sản phẩm Cera Revive và Cera Reshape là được sáng tạo ra, được chế tạo ra dựa trên cái nguyên lý này. You're gonna have the possibility to visit our master classes with Dr. CHUYêN. She's gonna explain you more after this, but now I'm gonna show you briefly my idea to become the interest for our field. Tôi sẽ chia sẻ với chúng ta những cái kỹ thuật tiêm, những cái vùng tiêm lý tưởng từ cái kinh nghiệm của bác sĩ. So we now know that we correct filler within the fat compartments. The fat pads, within the fat pads or within the Chúng ta sử dụng filler, chúng ta dựa vào những cái vùng mỡ trên khuôn mặt. This is well-known technique that to improve the volume on the cheekbone, we should work inside the temporal or lateral fat compartment or subocculi fat compartment or others. Thì chúng ta sử dụng những cái technique để hoặc là chúng ta sử dụng là kỹ thuật tiêm vector để chúng ta tăng cái lượng thể tích, tăng cái vùng thể tích ở vùng má để làm tăng thể tích của vùng da mặt. And mainly we have here combined superficial fat compartment on these pictures, but we know that to change the most age changes are in the superficial layer, but we inject deep to improve them. Chúng ta biết là khi chúng ta nhìn vào một cái làn da mà chúng ta đang được điều trị thì cái bề ngoài là một cái chúng ta nhìn rõ nhất, nhưng mà chúng ta cần sử dụng những cái thuốc thuộc sâu trong da thì sẽ đem lại những cái hiệu quả tối ưu hơn. We found and we really worked with many studies about the face appearance, about the face recognition. How do we see faces of our patients? Thì chúng tôi là bác sĩ và đồng nghiệp làm nghiên cứu về cái việc là chúng ta làm sao chúng ta nhìn vào khuôn mặt của bệnh nhân, chúng ta xác định được những cái vùng chúng ta cần sử dụng filler. And the scientists from California who developed the graphic models on the faces for the well-known company Kodak developed the new model of face recognition. Thì một cái bác sĩ ở Canada thì người ta phát minh ra một cái model, một cái mẫu để chúng ta là gọi là một cái biểu đồ chia những cái vùng filler ở trên khuôn mặt. According to this theory, our face has so-called hard zones which change the shape of our face. Thì đầu tiên chúng ta sẽ có những cái vùng cứng, là những cái vùng change the shape of the face. Là những cái vùng là có thể thay đổi khuôn mặt của chúng ta. So if we change these zones, which are marked with blue, we basically change the person's look in general. Thì các bác sĩ có thể thấy ở cái vùng mà màu xanh, thì nếu như chúng ta thay đổi cái vùng này thì cơ bản là chúng ta thay đổi luôn cả nguyên một cái khuôn mặt của một con người luôn. These are eyebrows, nose and mouth. Thì đây là vùng lông mày, mũi và miệng. I might say I would add a chin here as well. Tôi muốn nói là tôi rất là muốn là thêm vào là cái vùng cằm nữa. So which means if we want to change the person's look, not to give an anti-aging effect, we should treat these zones first. Chúng ta muốn thay đổi hoàn toàn một cái khuôn mặt, tức là chúng ta có một cái diện mạo mới luôn, không phải là tái tạo da, thì chúng ta nên thay đổi cái vùng cứng này, cái vùng màu xanh. But there are other zones that are called personalized zone or perception zones of the face. Thì ngoài ra thì chúng ta có thể thấy cái vùng màu xám là cái vùng mà chúng ta có thể nhìn thấy được, gọi là cái vùng cá nhân. They are marked with gray here. And if you see that these perception zones, they do not meet the anatomy of fat pads or understanding of the thirds of the face, the lower third, the mid face and the middle face, and the lower face. Thì chúng ta có thể thấy là cái vùng gọi là cái vùng nhìn thấy được, thì nó khi chúng ta thấy là nó không có gọi là không có trùng với là cái vùng mỡ hoặc là cái vùng trán của chúng ta. And we can treat these zones to treat the main aging effects. They are visible on these perception zones. The main aging
the wrinkles, volume losses are seen within these perception zones. Thì chúng ta có thể thấy là những cái biểu hiện của nếp nhăn hay là nếp gấp của da, tức là những cái biểu hiện của lão hóa thì thường là xuất hiện ở những cái vùng này. So what we suggest to use on the deep and superficial layers, not to be afraid to be between the layers, the fat compartments and the layer as now, but to treat the whole face, not only single problem. Bác sĩ khuyến nghị là chúng ta không nên chỉ là chúng ta chữa trị một cái vùng nhất định nào đó, mà chúng ta hãy nhìn tổng thể và chúng ta sẽ làm cho cái sử dụng những cái phương pháp, những cái kỹ thuật tiêm là làm cho ảnh hưởng đến cả khuôn mặt luôn. For these reasons, for superficial correction of these perception zones, Zila Revive you may use in this zone. Đối với cái vùng mà nhìn thấy màu xám hồi nãy, quý bác sĩ có thể thấy là chúng ta có thể là chữa trị, chúng ta điều trị những cái nếp nhăn hoặc là ở cái vùng đó là bằng cái vùng ví dụ như là vùng trán hoặc là rãnh mũi má, hoặc là cái vùng là nếp nhăn môi như thế này. Zila Reshape you might use in these zones. Còn với Zila Reshape thì chúng ta nên là sử dụng ở những cái vùng ví dụ như là vùng mũi, vùng thái dương hoặc là vùng cằm. If we combine the superficial and deep compartments, and superficial, like if we compare the compartments and the zones to perception lines, we will understand that to change one fold is not an anti-age treatment. Thì nếu như mà chúng ta đã hiểu được những cái vùng điều trị và chúng ta hiểu được đó là cái vùng mỡ hoặc là cái vùng nhìn thấy được màu xám hồi nãy, thì chúng ta hiểu được rằng là nếu như mà chúng ta chỉ chữa trị ở đây thì nó không đơn thuần đó là cái chữa trị là trẻ hóa da, là xóa nếp nhăn ở đây. To change the perception zones and the face in generally, you can do it with the right filler, which has volumizing, stretch and stress capabilities, which is soft, easy to inject, which is not going to be split into bubbles, lumps and bumps into your face. And picking the right technique is the benefit of the future aesthetic medicine. Thì để mà làm được điều đó thì đầu tiên chúng ta phải cần chọn đúng cái loại filler, chọn đúng loại filler chỉ định. Là cái loại filler là phải dễ thao tác, phải dễ dàng chỉnh sửa, và khi chúng ta tiêm vào thì sẽ không gây cái cảm giác lợn cợn cho bệnh nhân. Và đồng thời cái quan trọng nữa là chúng ta phải chọn đúng cái phương pháp tiêm để chúng ta mang lại cái hiệu quả tốt nhất. So please, this is everything for today. Ask additional information about our products, our fillers, of our staff. You see here CHUYên, we have a doctor who helps us with the training, and thank you for your attention, for attendance. Thì nếu như các bác sĩ có thể quan tâm thì bác sĩ có thể liên lạc với là công ty Hyaluron Việt Nam, thì chúng tôi có những cái bác sĩ cộng tác, ví dụ là bác sĩ Thúy Anh đã trải nghiệm sản phẩm Hyaluron rất là nhiều. Thì nếu như quý bác sĩ có vấn đề gì hoặc là có câu hỏi gì, quý bác sĩ có thể hỏi bác sĩ Victor ở đây. Thì chúng ta vừa kết thúc xong là bài thảo luận thứ 2 về chủ đề là tái tạo da với hyaluronic acid. Có một số ca cũng chích ở vùng mắt cấm, thì những cái ca vùng mắt chích filler hoặc là mesotherapy thì có những cái chích nó thâm nám của cái vùng quầng mắt, đó là biết là tổn thương của mạch máu, thì điều trị cái thâm nám như thế nào? Bác sĩ Victor mới vừa trả lời câu hỏi thì cũng một phần liên quan đến cái câu hỏi của bác sĩ Trung vừa rồi, thì em sẽ xin giải thích còn một chút là cũng liên quan đến cái vấn đề là chữa nám. Thì hiện tại là công ty Hyaluron thì cũng có sản phẩm chúng ta có thể là chích HS hoặc là chích trẻ hóa da là Hyaluron, thuốc chích Hyaluron. Thì hiện tại cái nghiên cứu này thì đang được thực hiện và đã có kết quả lâm sàng của bác sĩ Thúy Anh. Thì nếu như mà quý bác sĩ nào chúng ta muốn biết được kết quả thì chúng ta có thể liên lạc với bác sĩ Thúy Anh, và đây là một cái kết quả rất là khả quan, không chỉ là đối với là bác sĩ Thúy Anh mà còn đối với là Hyaluron nữa. Bác sĩ Victor vừa mới chia sẻ thì chúng ta có thể sử dụng sản phẩm là tiêm mesotherapy với là sản phẩm HS, hoặc là chúng ta tiêm thuốc chích Hyaluron 1.1%. I asked the patient what she wants to do. She wants to do tear trough a little bit more cheekbones, and I suggest, sorry, please, if possible, a little bit, I'm just quite tired. So, I talked to her and she asked me about the tear trough and cheekbones.
I suggest her also to improve the middle cheek a little bit. So I recognize, I draw the face on her. How do my injection protocol? How do I'm going to inject? So, yeah. Thì đầu tiên là bác sĩ sẽ hỏi bệnh nhân là muốn cải thiện phần da mặt như thế nào, thì bệnh nhân nói là cái phần vùng mắt và phần gò má, thì bác sĩ cũng đề nghị là làm thêm một cái phần nâng ở cái phần ở giữa này lên. Thì bây giờ bác sĩ sẽ vẽ cái phần là bác sĩ sẽ thêm. So for that injection, I'm going to be use the previous. For this injection, I'm going to be use our previous filler, which was Zila 25, because it has deep volumizing capabilities. And I'm going to work here deep, very deep. I'm not going to work superficial. Even on the tear trough, I'm going to be working very deep. I'm not going to work under the skin with this case of the patient. I do the standard drawing. I sectorize my face. So this is going to be my entry point. I'm going to work with cannula 25. I'm going to work not only with the tear trough, I'm going to inject 2 or 3 vectors here on the tear trough. Then I'm going to split, change my cannula in the other vector, do a standard bolus technique, 3 shots, but with the cannula for the cheekbones. For this purpose, I'm going to be using 1 syringe per side. So 0.4 for the tear trough, 0.4 for my volumizing. Dạ, cho cái khi mà bệnh nhân có yêu cầu cải thiện làm đầy cái vùng biểu mặt thì các bác sĩ lưu ý là nó thường là đi liền cụm vùng hõm lệ, vùng má, rồi rãnh mũi má, rãnh má miệng, nó thường đi một cụm với nhau. Thì mình muốn mà đạt được cái hiệu quả thẩm mỹ tốt nhất thì mình phải nhìn hết cả cái vùng đó. Cho nên là ở đây bệnh nhân yêu cầu cái dưới và gò má, nhưng mà anh không có chỉ trích cái dưới gò má, mà anh sẽ để cái sơ đồ như thế này. Cái sơ đồ này là mình để ứng dụng cho vùng biểu mặt với face bằng những cái điểm mà anh chấm này là những cái điểm mà bác sĩ có thể tiêm vào đó, hoặc là đó là những cái điểm vào của hyaluron mà không có bị nguy hiểm, không có bệnh máu, những cái bệnh máu lớn ở đó. Đây là cái sơ đồ chuẩn mà mình có thể dùng. Đường thứ nhất là đi từ cánh mũi ra đến giữa tai. Đường thứ hai là đi từ con mép, khóe miệng đến cung mắt, và giao giữa hai đường đó là cái vùng mình có thể đưa lên. Dạ, tức là theo quan niệm của Hyaluron thì hãng muốn đưa đến một cái kỹ thuật tiêm filler an toàn, cho nên là từ khi mà bắt đầu huấn luyện bây giờ thì em vẫn luôn huấn luyện cái cách sử dụng cannula để tiêm filler. Chị ơi. Bởi vì cái cannula thì nó giúp cho mình hạn chế được rất nhiều cái biến chứng mà có thể gây ra bởi kim nhọn, như là cắt mạch máu, là chảy máu, sưng bầm đau, cái đó mình có thể hạn chế rất là tốt với lại cannula khi đầu tù. Và một cái điều nữa là khi mình tiếp vào khi đầu tù á, thì mình không sợ bị phụt ra một lượng quá lớn. Please look and recognize that I'm always inject lidocaine in place of my injection. This is not because I'm going to change my mind. This is because it really doesn't depend if your filler has lidocaine or has no lidocaine. You have more pain in the time of injection, but not while the time of distribution of the filler. Especially if you work deep on periosteal layer, you're gonna scratch the bone anyway with the cannula, and it really doesn't matter when you scratch the bone. Your filler is not going out with lidocaine. That's why I do a block. So it really doesn't matter here if the filler has lidocaine or has not. So this doesn't mean that filler without lidocaine is worse than the filler with lidocaine, and vice versa. It doesn't mean that the filler with lidocaine is better than the filler without lidocaine. This is because when I go with my cannula, there is no filler in the tissue. I only do movements, and that is because she should be numbed a little bit for her comfort and for her quality of life. Theo kinh nghiệm của tôi thì cho dù các bác sĩ sử dụng
loại filler có lidocaine hay không có lidocaine thì cũng nên tiêm thuốc tê ở cái vùng mà mình đưa kim vào, bởi vì khi mình đưa kim vào lúc đó filler nó chưa có chảy ra, nên là cái việc có lidocaine hay không nó không có quan trọng. Thì cái hành động mình đưa kim vào là đã gây đau rồi, và nếu như mình chích sâu, chích trên mạc xương thì khi đụng vào mạc xương như vậy sẽ rất là đau, và để giảm cái cảm giác đau khi chích, giảm cái cảm giác đau sau khi chích những ngày sau đó, thì cái việc là chích lidocaine nó hỗ trợ rất là nhiều. Very soft because I don't control it under the tissue, and I also don't use very hard cannulas because I'm afraid that I might break this cannula. Tôi sử dụng cannula 25 gauge, loại mềm vừa phải, không quá mềm và không quá cứng. Nếu quá mềm thì mình control được cái đường đi, và nếu mà quá cứng thì không có dễ chịu cho bệnh nhân. So, as we're gonna work deep, Vừa rồi là bác sĩ vừa tạo cái đường vào của cannula. you have seen I did the deep injection with my needle for cannula. So I didn't do the superficial injection. So and you see she's quite good controlling the pain. This is not because I still if I had the product with lidocaine, she would be painful because I still don't eject the product. Thì đây là động tác mà đưa cannula vào qua cái đường vào, thì các bác sĩ cũng thấy chỉ cần mình đi đây chút xíu thôi, như vậy bệnh nhân không cảm thấy đau. Cho dù là bác sĩ có sử dụng thuốc filler có lidocaine thì ở cái động tác này nó vẫn không. So I do under the subocular fat, the medial part, and you see I control my cannula up to the orbital rim. Excuse me, you are under the fat. Under the in the place of subocular fat, deep compartment. Cái độ sâu của cannula là ở lớp mỡ dưới lớp mỡ dưới. And I always do pictures before and after. Furen did the pictures before and after. Và điều quan trọng là phải chích khi chích filler là phải chụp hình trước và sau. I use here bolus. I don't use vectors here because I want to put the product in the right space. Đây là kỹ thuật tiêm filler vùng dưới. So you see I did the medial part of the cheek first because this is a part of tear trough according to my vision. And I injected 3 small boluses and used 0.4 of the product. Please be careful, don't. Then I come back, turn my cannula. Bác sĩ vừa mới chích 0,4 ml filler cho một đường này. And try to slide on the zygomatic arch. Bây giờ mình đi lên phía gò má. Các bác sĩ lưu ý là luôn control cái đầu của cannula. As you see, I did the last point, almost the full depth of the cannula. I do a bolus shot here. It's painful. I go half, do a bolus here. The biggest one in this place. So I injected the full syringe in 3 boluses. The first bolus was 0.1, 0.15, 0.2, 0.25, and everything which is last on the very top of the zygomatic bone. Bác sĩ vừa đi 3 đường, thứ nhất là 0,1, điểm thứ hai là 0,2, điểm thứ ba là 0,25. Thì các bác sĩ cũng thấy là với cái kỹ thuật này á, là mình không chỉ làm đầy cái vùng cái top mà mình nâng cả cái cơ cái vùng gò má lên. Và đây là kỹ thuật vector sử dụng cannula phối hợp với tiêm filler. Mình sẽ đi sâu dưới lớp mỡ. What I'm doing now, I'm not only wiping the marker, the eyeliner, I'm also molding the filler inside. Khi tiêm xong thì các bác sĩ có xu hướng là nâng cái filler một chút, định hình cái filler một chút, mà nâng cái vùng gò má này.
And usually I have a trick with my patients that I show her. We're not going to do it now, but you might do this in the practice. Show them a mid face, because they get used to their face, the good face, the new face. Then you look very, very soon, and they're gonna say, oh, this filler doesn't work, or something like this. Thì các bác sĩ thấy nếu như mà mình chỉ trích cái filler ngay vô cái chỗ hõm này, ngay cái đường này thì có thể là nó sẽ không có tự nhiên. Ví dụ như người ta cười hạn, cái cơ mặt, cái da mặt nó đi nhưng mà cái cục filler nó vẫn nằm ở đó, nó không có tự nhiên. Nếu mình kết hợp cái phương pháp mình sử dụng See a big difference here, yes, on the cheekbone now. thì bệnh nhân sẽ nhìn sẽ trẻ hơn và nó rất là tự nhiên. First day because it's still the deep injection, but now we see what we receive. We receive the more full contour, which is not usual for Asian faces. All Asian faces have flattening here. What we did, we improved that flattening, and we did the cheekbone. We applied the post-treatment daily Prophylax spray, and Fuin gonna give recommendation. Please stand up and.
focus my entry point a little bit differently on her, and I tell you why. Lúc nãy bác sĩ đã thử vẽ cái sơ đồ sinh học công dân này á, thì nói chung là tôi As we need to work high, and for vectors, I would choose the injection point over here. Do my first vector here, second vector in the middle, and one vector deep. You see she has a flattening on the tear trough. So maybe 4. She has a very tight down face, so we do not do vectors here. And I start from this point. You see? đường vào của bệnh nhân này khác cô hồi nãy, và cái vector, cái hướng vector đi, cái lựa chọn cái vị trí của vector cũng khác, vì ở đây mình muốn nơi với lại mũi má và cải thiện cái mí dưới. Em có đăng ký không? Anh đó, anh nhóm bè là anh. Bác sĩ đang hỏi mình là các anh chị nghĩ là mỗi một cái đường vector như vậy á, bây giờ mình sẽ tiêm bao nhiêu? How much you inject? How many are you? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yeah. Okay, I do the first vector. So I did the prick, I did it perpendicularly, I do under the skin. You see, here you feel a pressure. You should slightly go. You see, I go 90 degree down. Fuin, where are you? Translate, please. Then I come back here and do somewhere inside the superficial fat pads, but here I should be under the nasolabial fat. Khi mới đi vào á, thì mình sẽ đi đâu đó ở ngay chỗ cái lớp mỡ, nhưng mà khi tới cái đoạn mũi má thì mình nên đi sâu xuống dưới lớp mỡ. I should do Cái màng bên môi á. I should do under and split. You see? She feel automatically that I'm in her mouth, but it's not true. Thì nếu mà đúng là bệnh nhân phải cảm thấy á, là như là đi vô trong miệng á, nhưng mà thực sự không phải vậy, nhưng mà tức là nó phải sâu đến mức độ như vậy, mà cảm giác như nó ở trong miệng. So I should be under. Yeah, please. Feel. You. Mát là Nhưng mà nãy cái lúc ghim là hướng lên trên rồi sao nó mới quay xuống dưới lại. Ở cái chỗ đường vào á, thì nó nằm ở ngay lớp mỡ thôi, nhưng mà càng đi vô thì nó sâu. Chị ơi, ok không chị? Hướng này nhau. It's okay. Okay. I might inject. Yeah. So you see, I watch on the syringe. I need to do 4 vectors here. So 1, 2, 3, 4. okay. Do you understand? 4 vector. And always look on your syringe. I leave a place a little bit here and easily draw the cannula. Yeah. 0.1 á. Bỏ ra ha. Who is the first? Come here. Who is in left? Yeah. No. Left-handed or right-handed? Okay. 0.2 in the vector, but here we do 0.1 very easy. Press. I control this here. Press easily, not so much. Press easily. Then draw. Start to draw. Yeah. You should feel the pain. Hot and draw. And stop. Yeah. Understood? Yeah. Okay. Next one. Over here. And no, you might, sir. You might here as you hold. Yes. But you should be a little bit deeper first. Feel it. Okay, you feel the bone? Yeah. So a little bit draw.
Go. Easy. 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 Control here. You feel you go something, you stop something, you feel you stop? Yes, stop here. Yeah, then release your finger, the left one. And a little bit. You feel how you get inside the septum. Stop. Okay. Take the syringe. Screw. And you should inject up to until this. Let's do it together, sir. Easy. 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 Okay. Stop here. Yeah. Amazing. Screw everything. You feel? You feel? Then release. Then take like this. Right hand, because I'm left-handed. Just so you know. Oh, okay. Slightly. Easy. Control. Go. Here. Hold me. Feel? Up to the end. Here you have. Cái này phải có đăng ký. Quên đến kịp em. Ngoài ngược lại, bệnh nhân nào mà da đang căng bóng rất là đẹp thì có thể tiêm vi điểm sẽ không có đạt được sự hài lòng của khách hàng. Và cái sự hài lòng của khách hàng là cái điều mà quan trọng nhất trong thẩm mỹ. Bắt khách hàng và bác sĩ phải đạt cái sự đồng thuận cùng happy thì cái đó thì trị liệu đó mới là thành công. Thì chị này đã tiêm Hyaluron 2 lần rồi. Trước đây thì da của chị khô hơn, nhiều nếp nhăn hơn, và hôm nay là lần thứ 3 sau 2 tuần. Cái phát đồ chuẩn của Hyaluron là chích 3 lần khác nhau 2 tuần, nhưng lần này là lần thứ 3. Dạ thì em sẽ chích cái vùng mắt trước, tại vì cái vùng mắt hơi là cái vùng khó, còn sau đó các bác sĩ sẽ thực hành các vùng còn lại, má rồi trán. Mở mắt thì cái Hyaluron rất là đơn giản, không có biến chứng gì nặng nề,
cái biến chứng mà thường gặp á là nếu có thì là bầm hoặc là cảm xíu sau khi tiêm thôi. Thì sau khi tiêm á, bác sĩ cho các mặt nạ hoặc là cái sản phẩm chứa hyaluronic acid để giảm cái cảm giác. Và khoảng cách giữa các mũi tiêm ở vùng mắt này á, là nửa cm và xuống đến vùng giữa mặt, vùng hàm hoặc trán thì xa hơn. Không cần hút trên, không hút tỷ lệ. Những nốt rất nhỏ thôi, tại vì sau đó nó sẽ ngậm nước, nó sẽ nở ra con hơn. Và rất là nhanh ở vùng góc mắt này, mình cũng có thể tiêm Hyaluron những cái điểm này nhỏ vào cái vùng đó. Bởi vì cái vùng này nó quyết định cái sự tươi trẻ rất là nhiều. Để nâng mi cũng vậy, có những chích ở đây, nâng cái mi mắt nha. Phương tiêm gốc trên cũng. Ví dụ như có đi những nốt nhỏ thôi nè. Ôi, cắt không anh? Tiêm ở phía trên. Dạ. Nhưng mà không có tiêm quá gần mi, tại vì nó là HA, nó có cộng nước. Nó là nó đi mất mình tiêm HA. Cái vùng này lại khá đôi ta đó. Chị nói với tôi. Cái lưu ý khi tiêm Hyaluron chỉ là bác sĩ để ý nếu mà có mạch máu thì mình tránh ra, không tiêm rồi. Nếu mình có những cái đốm nâu như thế này, mình sẽ tiêm trực tiếp vào đốm nâu, tiêm thẳng vào đốm nâu.